Cố nhạc sĩ Lê Thương đã nhận xét rằng trong cả ba ca khúc của Đặng Lê Phong đều như chứa đựng một mê luyến mong manh, như tiên kiến cho cuộc đời đoản mệnh. Một số người khác, chi tiết hơn, thì cho rằng vì cả ba sáng tác của Đặng Lê Phong đều nói về thu. Mùa thu là mùa lá rụng để chuẩn bị chết theo mùa đông, cho nên nó ảm vào người. Thông thường, cái chết của cái danh nhân luôn luôn được huyền thoại hóa, nhất là những cái chết trẻ như trường hợp của Đặng Thế Phong. Ngày còn nhỏ, Đặng Thế Phong ôm mộng trở thành họa sĩ. Cũng giống như Nhất Linh, ông thi đậu vào trường mỹ thuật nhưng sau đó bỏ dở ý định theo đuổi hội họa. Huyền thoại kể lại rằng, khi thi vào trường, Đặng Thế Phong vẽ một thân cây cụt không có ngọn, rất đẹp. Vị thầy người Pháp chấm điểm, không tiếc lời khen ngợi nhưng nói thêm, e rằng Đặng Thế Phong sẽ không sống lâu được. Đấy là một sự tiên đoán. Còn muốn lý giải thì có thể nhắc lại cái chết của một người họ Đặng khác vào thời xa xưa, Đặng Trần Côn, tác giả Chinh Phụ Ngâm. Ngày ấy, sau khi đọc xong tác phẩm này, một học giả Trung Hoa đã nói, người này nhiều lắm chỉ sống thêm được 5 năm nữa, bởi vì bao tinh hoa đã trút hết ra đây cả rồi. Đặng Thế Phong cũng thế. Tuy ông chỉ viết được 3 ca khúc, nhưng tinh hoa chất chứa trong đó có thể còn nhiều hơn cả một đời sáng tác của một số người. Cả ba ca khúc ấy lại đều là tình khúc, cho nên tính cách bất tử là một điều khẳng định. Một trong những điểm độc đáo và tuyệt vời trong ba ca khúc ấy là tình khúc mà không có hình ảnh của một người tình. Chỉ có gió trăng, hoa lá, dòng sông, con thuyền và những giọt mưa thu. Làm sao một thanh niên ở lứa tuổi 20 như Đặng Thế Phong lại có thể cảm nhận được dương thế bao la sầu như ông đã viết trong giọt mưa thu? Nghe nói, khi mới viết xong ca khúc này, Đặng Thế Phong đã đặt tên là Sầu Vạn Cổ. Nhưng sau đó thấy nó buồn quá, ông mới đổi thành Giọt Mưa Thu. Nhưng dù gọi là Giọt Mưa Thu hay Sầu Vạn Cổ, thì ca khúc ấy cũng đã để lại cho dương thế biết bao nỗi sầu. Hay vì đời người vốn dĩ đã man mác những nỗi sầu, như con thuyền trôi trên dòng sông mà không biết đâu là bờ bến. Thương anh.
trong cây hơi thu cùng áo mây. Vì vu qua muôn cành mơ say, miền xa lời gió vẫn thông ngàn. Ai oán thương ai tàn. Đừng chờ.